Đau không? Đây, rồi ngon rồi đó. Đơn giản cái. Để cây nó nhẹ luôn nha. Có chứ đường nó cao đó. Quá hiền luôn. Rồi để xuống đây. Ra lên chơi xuống là nhẹ cái tay chưa? Nhẹ chưa? Nè, chụp chỏ vào. Đó, ai nghĩ bà muốn chở đó nghe. Mừng không? Mừng được cả nhà. Còn đau không? Đâu thử đạp coi. Còn những cái nào không? Hết hả? Vui nè cả nhà. Tới bên đây. Rớt bạn ngon lắm, không có kẻ. Cô thì kẻ nè, cô đó kẻ kìa. Để nó rớt người ta đưa cái dây nó xéo bển thấy không? Còn bà kia đưa tới đây là cứng rồi. Rồi không có kẻ. Đưa sao thôi, trời nó không kẹt luôn. Dây nó tốt nè. Nhưng mà đây cái bệnh nó bị tắc nghẽn ở dưới. Rồi không kẹt luôn. Đứt ra hết nước nha. Khỏe hết, nhưng mà còn phần không? Sao không? Để làm sao? Mà thấy có tí nào đau không? Không hả? Tí nào luôn. Rồi, này qua coi. Dây này đâu kẹt đâu. Dây tốt rồi nè. Được nè. Đây là cái này dài. Rồi rớt thì ngon. Dài dài đào nhất thì lên. Rồi hai tay đưa lên đưa xuống coi nhẹ chưa? Hả? Chịu chỏ luôn, để chạy nhậu. Chịu chỏ luôn. Nhẹ chưa? Nghe có còn đau không? Không hả? Rồi chui ta nhẹ.